Như vậy là chúng ta sẽ có Đồng Nai là thành phố trực thuộc Trung ương mới nhất của Việt Nam. Và đây sẽ là thành phố trực thuộc Trung ương thứ 7 của Việt Nam. Trước khi nói chi tiết về Đồng Nai, hãy xem quá trình các thành phố trực thuộc Trung ương của Việt Nam được hình thành. Thời kỳ sau thống nhất, cả nước chỉ có một vài đô thị đặc biệt giữ vai trò trung tâm. Nổi bật nhất là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, hai đầu tàu về chính trị và kinh tế, được quản lý trực tiếp bởi Trung ương vì tầm quan trọng vượt xa cấp tỉnh thông thường. Sau đổi mới, kinh tế bắt đầu phát triển mạnh hơn, kéo theo nhu cầu hình thành thêm các trung tâm vùng. Lúc này những nơi có vị trí chiến lược như Hải Phòng, cửa ngõ biển phía Bắc và Đà Nẵng, trung tâm miền Trung dần được nâng cấp lên thành phố trực thuộc Trung ương. Đặc biệt là khi Đà Nẵng tách khỏi Quảng Nam để trở thành đô thị trực thuộc Trung ương. Đó là một bước ngoặt cho thấy Việt Nam bắt đầu xây dựng mô hình phát triển nhiều cực, không còn phụ thuộc vào hai đầu tàu nữa. Đến đầu những năm 2000, xu hướng này tiếp tục khi Cần Thơ được nâng cấp năm 2004 trở thành thủ phủ của vùng đồng bằng sông Cửu Long. Và Việt Nam có 5 thành phố trực thuộc Trung ương trong một giai đoạn tương đối dài, trải đều 3 miền, đó là Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ. Những năm gần đây, khi quy mô kinh tế và đô thị hóa tăng mạnh, Việt Nam tiếp tục mở rộng hệ thống này. Huế được nâng cấp lên thành phố trực thuộc Trung ương và mới nhất chúng ta có Đồng Nai, một trường hợp rất đặc biệt. Như vậy là từ chỗ chỉ có 2 đô thị lớn ban đầu, Việt Nam đã phát triển lên 7 thành phố trực thuộc Trung ương, phản ánh quá trình chuyển đổi từ nền kinh tế tập trung sang một hệ thống gồm có nhiều trung tâm, nơi mỗi thành phố đóng vai trò là một cực tăng trưởng của cả vùng và của cả nước. Vì sao Đồng Nai lại đặc biệt? Bởi vì các thành phố trực thuộc Trung ương thường là đô thị lõi, ví dụ như thành phố Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh, hoặc là những thành phố cảng du lịch như trường hợp của Đà Nẵng, Hải Phòng, Huế và Cần Thơ. Nhưng Đồng Nai lại là một trường hợp khác. Đây không phải là một đô thị trung tâm duy nhất, mà là một mạng lưới gồm có đô thị cộng với khu công nghiệp cộng với vận chuyển. Và Đồng Nai đặc biệt nữa về mặt diện tích, bởi vì so với các thành phố trực thuộc Trung ương khác thì Đồng Nai có diện tích lớn nhất, lớn hơn rất nhiều. Dân số thì tuy kém thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Hải Phòng, nhưng cũng chỉ kém Hải Phòng một chút thôi, khoảng 200.000 người. Giờ thì hãy đi sâu vào từng yếu tố để thấy vì sao Đồng Nai là thành phố trực thuộc Trung ương rất đặc biệt. Hãy nói về vị trí địa lý. Ở Đồng Nai thì giáp với Lâm Đồng, giáp với thành phố Hồ Chí Minh và Tây Ninh. Ngoài ra còn giáp với các tỉnh của Campuchia. Đồng Nai hiện nay là kết quả của việc sáp nhập giữa Đồng Nai cũ và Bình Phước. Đồng Nai được xem là thành phố cửa ngõ đi vào vùng kinh tế trọng điểm Nam Bộ, vùng kinh tế phát triển và năng động bậc nhất của cả nước. Cư dân Đồng Nai thì tập trung đông nhất ở thành phố Biên Hòa cũ. Trung tâm hành chính của thành phố Đồng Nai hiện nay được đặt ở phường Trấn Biên. Phường này thì cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 30 cây số. Về lịch sử của Đồng Nai thì tên gọi Đồng Nai cũng là một tên gọi rất hay và nó phản ánh đúng nghĩa đen của tên gọi này. Tên gọi này xuất phát từ dân gian có nghĩa là cánh đồng có nhiều nai, tiếng Hán gọi là lộc dã. Do xưa kia, vùng đất ven sông Đồng Nai có địa hình trũng, phù sa bồi đắp và là nơi tập trung rất nhiều hươu nai sinh sống. Địa danh này cũng gắn liền với sông Đồng Nai, một trong những con sông quan trọng nhất của vùng Đông Nam Bộ. Ngoài ra còn có một tên gọi khác, đó là xứ Trấn Biên. Và bây giờ đó là phường Trấn Biên, thì Trấn Biên chính là trung tâm của Đồng Nai mới. Gọi là xứ Trấn Biên vì ngày xưa nơi này chính là vùng viễn biên của nước ta. Trấn ở đây có nghĩa là trấn giữ và bảo vệ, biên có nghĩa là biên giới. Ghép lại, Trấn Biên là vùng đất trấn giữ biên giới. Thì ngày xưa, khu vực Đồng Nai chính là vùng rìa phía nam của lãnh thổ người Việt, tiếp giáp với vùng đất của Chân Lạp. Xa hơn nữa về lịch sử của Đồng Nai, thì con người đã cư trú trên vùng đất ngày nay là Đồng Nai từ rất lâu rồi. Khoảng hơn 4.000 năm trước có một nền văn hóa xuất hiện gọi là nền văn hóa Đồng Nai. Còn lịch sử của Đồng Nai gắn chặt với quá trình nam tiến của người Việt. Ban đầu, lãnh thổ Đại Việt chỉ kéo dài từ khu vực miền Bắc của nước ta cho đến khu vực Bắc Trung Bộ. Nhưng mà do chiến tranh với Champa và đặc biệt là thời kỳ Trịnh Nguyễn phân tranh, làn sóng di cư từ Bắc và Thuận Quảng đã ồ ạt tiến về phương Nam. Đầu thế kỷ 17, chúa Nguyễn đã xin vua Chân Lạp cho người Việt sinh sống ở vùng đất Đồng Nai, mở đầu quá trình khai phá. Rồi đến cuối thế kỷ 17, vùng đất là Đồng Nai bây giờ có thêm sự xuất hiện của những người Hoa do Trần Thượng Xuyên dẫn đầu cũng đến đây, biến nơi này thành một vùng đất sầm uất, góp phần đưa nó phát triển nhanh chóng. Bước ngoặt đến vào năm 1698 khi Nguyễn Hữu Cảnh được cử vào kinh lược phương Nam, chính thức đưa vùng đất này vào hệ thống hành chính của Đại Việt, lập phủ gia định và đặt nền móng cho sự hình thành Nam Bộ ngày nay, trong đó có Đồng Nai. Qua thời vua Gia Long và vua Minh Mạng, vùng đất này được tổ chức lại thành trấn rồi tỉnh Biên Hòa với hệ thống hành chính ngày càng hoàn chỉnh, mở rộng thêm nhiều phủ và huyện. Đến thời kỳ Pháp thuộc thì vùng đất này bị tách thành nhiều đơn vị nhỏ hơn để dễ quản lý. Trải qua các giai đoạn lịch sử
Vùng đất Đồng Nai liên tục bị chia tách và điều chỉnh thành các tỉnh như là Biên Hòa, Long Khánh, Phước Tuy. Tất cả những biến động đó đã tạo nên một Đồng Nai ngày nay, một vùng đất vừa mang dấu ấn khai phá, vừa là trung tâm kinh tế công nghiệp quan trọng của miền Nam. Năm 2025 thì sáp nhập tỉnh Bình Phước vào tỉnh Đồng Nai lấy tên là Đồng Nai. Và đến thời điểm của năm 2026, thời điểm này mà video ra mắt thì thành phố Đồng Nai trở thành thành phố thứ 7 trực thuộc Trung ương. Thành phố Đồng Nai được chia thành 95 đơn vị hành chính cấp xã, gồm có 33 phường và 62 xã. Đồng Nai có diện tích là 12.737 km², diện tích so với các tỉnh, thành phố thì xếp thứ 9 ở trên cả nước. Diện tích này mà so với các nước ở trên thế giới thì diện tích của Đồng Nai lớn hơn Qatar một chút và nhỏ hơn Đông Timor một chút. Về mặt dân số thì dân số của Đồng Nai là khoảng gần 4,5 triệu người, xếp thứ 5 trên cả nước. Dân số này thì nhiều hơn của Qatar và nhiều hơn của Mông Cổ khoảng từ 1 triệu cho đến hơn 1 triệu người. Quy mô kinh tế của thành phố Đồng Nai xếp thứ 4 ở trên cả nước, thu ngân sách cũng xếp thứ 4 ở trên cả nước, thu nhập bình quân đầu người cũng khoảng xếp thứ 4 trên cả nước. Nghĩa là đây là một thành phố lớn về mặt diện tích, lớn về mặt dân số và lớn cả về mặt kinh tế. Về con người Đồng Nai thì Đồng Nai là địa phương có số tín đồ các tôn giáo chiếm số lượng lớn bậc nhất của cả nước. Cụ thể, tín đồ Công giáo có trên 1,3 triệu người, Phật giáo hơn 1 triệu người theo đạo Tin lành trên 80.000 người. Các tôn giáo khác bao gồm có Cao Đài, Hồi giáo và Phật giáo Hòa Hảo chiếm tỷ lệ nhỏ hơn trong tổng số tín đồ. Đồng Nai cũng sở hữu hệ thống di sản văn hóa phi vật thể phong phú, phản ánh đậm nét đời sống tâm linh và các nghi lễ nông nghiệp của cộng đồng cư dân rất đa sắc tộc. Trong đó, đờn ca tài tử Nam Bộ là di sản tiêu biểu đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Nói về đờn ca tài tử, một số người nói rằng tài tử có nghĩa là nghiệp dư. Nhưng mà trong thực tế, từ này có nghĩa là tài năng và ngụ ý rằng những người này không dùng nghệ thuật để kiếm kế sinh nhai mà dùng để mua vui hoặc những lúc ngẫu hứng thì ca lên. Tuy nhiên điều này không có nghĩa là họ không phải chuyên gia. Ngược lại, để trở thành một nghệ sĩ trong ý nghĩa xác thực nhất của từ này, họ phải thực hành trong một thời gian rất dài. Bây giờ hãy đến với câu chuyện chính. Vì sao Đồng Nai là thành phố trực thuộc Trung ương thứ 7 của Việt Nam? Đúng hơn là vì sao Đồng Nai được công nhận. Thì đầu tiên phải nói đến chuyện dân số. Dân số Đồng Nai là khoảng gần 4,5 triệu người, tức là đông hơn rất nhiều tỉnh khác và thậm chí là ngang ngửa một số quốc gia nhỏ trên thế giới. Nhưng điều đáng nói không chỉ là đông mà là dân số của Đồng Nai có quy mô và có quy hoạch rất cụ thể, tập trung quanh các khu công nghiệp, đô thị chứ không phải là cư dân phân tán. Khi một vùng đất có hàng triệu người sống, làm việc, di chuyển mỗi ngày thì mô hình quản lý cấp tỉnh kiểu cũ bắt đầu không còn phù hợp. Lúc này nâng lên thành phố trực thuộc Trung ương cũng là rất hợp lý. Nhưng dân đông thôi thì chưa đủ mà phải có kinh tế phát triển. Và đây là điểm mà Đồng Nai rất phát triển, đặc biệt là công nghiệp. Từ hàng chục năm nay, Đồng Nai được coi là một công xưởng khổng lồ của Việt Nam. Các khu công nghiệp trải dài, các doanh nghiệp đổ về đây sản xuất liên tục, sản xuất đủ thứ từ giày dép, điện tử cho đến linh kiện công nghiệp nặng. Và khi quy mô kinh tế đã lớn như vậy, việc giữ nguyên cấp tỉnh sẽ không còn phù hợp nữa. Tiếp theo đó là vị trí địa lý, thứ mà nhiều khi không thể xây dựng được mà chỉ có thể do trời cho. Đồng Nai nằm ngay sát thành phố Hồ Chí Minh, tức là cạnh một siêu đô thị. Nhưng thay vì bị nuốt chửng, Đồng Nai lại phát triển theo kiểu cộng sinh. Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm tài chính và dịch vụ, còn Đồng Nai là trung tâm sản xuất và hậu cần. Khi thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu quá tải, Đồng Nai trở thành nơi giãn dân, giãn công nghiệp và dần dần vai trò của Đồng Nai không còn là một đô thị vệ tinh nữa mà là một cực phát triển độc lập. Đồng Nai hiện nay đã trở thành nơi hội tụ của hàng loạt những tuyến giao thông chiến lược, cao tốc, quốc lộ, vành đai, tương lai còn có cả đường sắt và kết nối cảng biển. Như vậy, Đồng Nai không chỉ phát triển cho riêng mình mà còn kéo theo cả vùng Đông Nam Bộ. Nơi này cung cấp việc làm, sản xuất hàng hóa, hỗ trợ chuỗi cung ứng và kết nối với giao thương. Nhưng đó vẫn chưa phải là tất cả. Nếu phải chọn ra một yếu tố mang tính đòn bẩy quyết định giúp Đồng Nai bước lên cấp thành phố trực thuộc Trung ương thì đó gần như chắc chắn là sân bay quốc tế Long Thành. Đây không đơn thuần là một dự án hạ tầng mà là một siêu động cơ tăng trưởng có khả năng kéo một vùng kinh tế đi lên. Với quy mô quy hoạch lên tới khoảng 5.000 ha và công suất thiết kế tối đa khoảng 100 triệu hành khách mỗi năm, sân bay Long Thành được định vị là một trong những trung tâm hàng không lớn nhất Đông Nam Á trong tương lai. Điểm quan trọng nhất của sân bay Long Thành là nó làm thay đổi hoàn toàn vai trò của Đồng Nai trong bản đồ kinh tế Việt Nam. Trước đây, Đồng Nai chủ yếu là một công xưởng sản xuất nằm cạnh thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng khi có sân bay quốc tế quy mô rất lớn, Đồng Nai không còn chỉ sản xuất nữa mà trở thành một trung tâm luân chuyển hàng hóa quốc tế. Hàng hóa từ các khu công nghiệp có thể đi thẳng ra thế giới qua đường hàng không, khách quốc tế cũng có thể bay thẳng đến đây thay vì dồn về thành phố Hồ Chí Minh.
Nói cách khác, Đồng Nai từ hậu phương sản xuất chuyển thành một cửa ngõ toàn cầu. Không chỉ dừng lại ở giao thông, sân bay Long Thành còn tạo ra hiệu ứng lan tỏa rất mạnh về mặt đô thị. Xung quanh sân bay sẽ hình thành hàng loạt những khu đô thị mới, những khu hậu cần, những khu thương mại dịch vụ, khách sạn, trung tâm tài chính. Những khu vực như Long Thành, Nhân Trạch, từ chỗ là vùng ven sẽ dần trở thành những đô thị lõi mới. Đây chính là điều quan trọng để một địa phương được nâng cấp, không chỉ có kinh tế mà còn có hệ sinh thái đô thị hoàn chỉnh và khả năng tự vận hành như một siêu thành phố. Và Long Thành không phải là dự án của riêng Đồng Nai mà là một công trình mang tầm vóc quốc gia, thậm chí là ý nghĩa khu vực. Nó giúp giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất, đồng thời nâng vị thế hàng không của Việt Nam trên bản đồ thế giới. Khi mà một địa phương nắm giữ hạ tầng chiến lược như vậy, thì địa phương đó là thành phố trực thuộc Trung ương cũng là điều dễ hiểu. Tóm lại, sân bay Long Thành chính là mảnh ghép cuối cùng hoàn thiện bức tranh phát triển của thành phố trực thuộc Trung ương Đồng Nai. Nếu trước đó Đồng Nai đã có dân số lớn, công nghiệp mạnh và vị trí chiến lược, thì sân bay Long Thành đóng vai trò như cú hích để đưa tất cả những yếu tố đó lên một tầm cao mới. Nó biến Đồng Nai từ một tỉnh công nghiệp thành một thành phố trực thuộc Trung ương với giao thông, hậu cần, đô thị vươn tầm khu vực. Và đó chính là lý do quan trọng nhất đưa Đồng Nai đủ điều kiện trở thành thành phố trực thuộc Trung ương thứ 7 của Việt Nam, bên cạnh 6 thành phố trực thuộc Trung ương khác, đó là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ và Huế. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về tương lai và tầm vóc của Đồng Nai? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.